Hello everyone. Vâng, xin chào tất cả các chị ạ. Xin chào các bạn. I'm very excited to be here tonight to speak with you all. We have a great product to talk about. Vâng, và tôi rất vui hôm nay được có mặt ở đây cùng với các anh chị, bởi vì chúng ta có một sản phẩm vô cùng tuyệt vời mà tôi muốn chia sẻ cho các anh chị. We're going to learn about the science behind carotenoids. Và chúng ta sẽ tìm hiểu về khoa học phía sau thành phần carotenoid. Before we jump into the presentation, I'd like to talk a little bit about Nutrilite. This is a picture of Nutrilite. It's based in Buena Park, California. That's where I work. Vâng, và trước khi chúng ta nói về sản phẩm thì tôi muốn nói một chút xíu về Nutrilite, và tôi xin giới thiệu với các anh chị đó là vì dinh dưỡng Nutrilite, vì sức khỏe Nutrilite ở tại Buena Park, California, nơi mà tôi đang làm việc. And at Nutrilite, I feel very fortunate that I get to work with some of the leading scientists in the nutritional supplement industry. Và có thể nói rằng khi làm việc tại Nutrilite thì tôi cảm thấy vô cùng vinh hạnh khi tôi được làm việc với rất nhiều những nhà khoa học liên quan đến dinh dưỡng, những nhà khoa học vô cùng tuyệt vời. I get to work with concentrate development scientists who have a strong background in agricultural science. Và tôi có cơ hội làm việc với những nhà khoa học có thế mạnh về phát triển vùng nông thôn, cũng như những nhà khoa học có thế mạnh về nông nghiệp. I also get to work with our formulators and engineers who help to bring the science to life and make our great quality products. Và tôi cũng có cơ hội làm việc với những kỹ sư giúp xây dựng nên công thức của sản phẩm, mà từ đó, từ những nguyên liệu thô đó chúng tôi có thể phát triển thành những sản phẩm hoàn thiện mang đến cho các anh chị. And at Nutrilite, I am a nutrition investigator, and that means I work to ensure that the strongest nutritional science supports each of our products. Vâng, và tôi là một nhà nghiên cứu, có thể nói là một nhà nghiên cứu về khoa học, và mục tiêu công việc của tôi là gì? Đó là tôi cung cấp những cái nền tảng khoa học để đảm bảo rằng mang đến những cái lợi ích tốt nhất cũng như là những cái sản phẩm tốt nhất cho các anh chị. So one other thing I'd like to share about Nutrilite is that each of the scientists there not only has a strong passion for science, but also has a strong passion for a healthy lifestyle. Vâng, và tôi muốn chia sẻ một điều với các anh chị, đó là tất cả những nhà khoa học Nutrilite thì không chỉ có nền tảng về dinh dưỡng, nền tảng về khoa học tốt, mà chúng tôi còn có nền tảng về cuộc sống vui vẻ và hạnh phúc. Many of us work out together after work, we eat lunch together, we take our products together, so it's a really inspiring place to be. Và có thể nói đó là một nơi làm việc vô cùng tuyệt vời và đầy đam mê đối với tôi, bởi vì khi đó sau khi tan sở, sau khi làm việc xong thì chúng tôi cùng nhau đi tập thể dục, chúng tôi cùng ăn trưa với nhau, chúng tôi cùng nhau phát triển nên những sản phẩm. So I just want to share a little bit about what it's like to work at Nutrilite. Now we can jump into our discussion today about carotenoids. Vâng, và đó là những điều mà tôi muốn chia sẻ với các anh chị về nơi mà tôi đang làm việc, đó là Nutrilite, và bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào chủ đề chính, đó là carotenoid. At Nutrilite, our philosophy is the best of nature and the best of science. Các anh chị cũng biết triết lý của Nutrilite đó là điều tốt nhất từ khoa học và tốt nhất từ thiên nhiên. So first, we are going to talk about how carotenoids function in nature. Và bây giờ thì tôi sẽ chia sẻ cho các anh chị carotenoid đóng vai trò như thế nào trong tự nhiên. And then we will move in our discussion to understand how carotenoids function in human health. Và nó sẽ đóng vai trò như thế nào đối với sức khỏe con người của chúng ta. We will then talk about where we get carotenoids from in the diet and how we can fill the nutritional gap with multi-keratin. Và chúng ta có thể lấy được nguồn carotenoid đó từ đâu, cũng như làm sao để chúng ta có thể lấp đầy cái khoảng trống về thiếu hụt carotenoid trong chế độ ăn của chúng ta. But first, what are carotenoids? Vậy thì đầu tiên chúng ta cần phải biết carotenoid là gì cái đã. Carotenoids are the richly colored molecules that are the sources of yellow, orange, and red in many plants. Có thể nói carotenoid là những phân tử có màu sắc đậm, và từ đó nó sẽ hình thành nên màu vàng, màu cam trong các loại trái cây và thực vật. Carotenoids are pigment molecules, which is a generic term for any molecule that absorbs light and gives off color. Và có thể nói carotenoid nó là một cái thuật ngữ dùng để chỉ những cái phân tử mà có khả năng hấp thụ ánh sáng và tạo nên màu sắc của cái thực vật đó. And there are over 600 different types of carotenoids, so it's a very big family of nutrients. Và có thể nói carotenoid là một cái họ rất là lớn, gồm có đến 600 loại carotenoid. But today we're going to focus on 4 key carotenoids that are found in the diet and have implications for human health. Và hôm nay thì chúng ta chỉ đề cập đến 4 thành viên quan trọng của cái họ carotenoid
và 4 thành viên này đóng vai trò vô cùng quan trọng trong chế độ ăn của chúng ta. And these are alpha carotene, beta carotene, lutein, and zeaxanthin. Đó chính là alpha caroten, beta caroten, lutein và zeaxanthin. Carotenoids are phytonutrients. Carotenoid là những chất thực vật. Phytonutrients are life-enabling substances. Phyto comes from the Greek word plant, and nutrient, which is any life-enabling substance in nature. Và có thể nói dưỡng chất thực vật là gì ạ? Dưỡng chất thực vật đó là những cái chất đến từ thực vật và nó bắt nguồn từ phyto, có nghĩa là từ thực vật, và nutrient có nghĩa là các chất dinh dưỡng cần thiết cho sự sống. So, interestingly, phytonutrients evolved in plants as protective molecules to benefit the plants. But when humans consume carotenoids from plants, they get benefits as well. Và những cái dưỡng chất thực vật này nó sẽ đóng vai trò đó là nó sẽ bảo vệ và mang lại những cái lợi ích thiết thực cho bản thân thực vật. Nhưng khi cơ thể con người chúng ta sử dụng và hấp thu những cái dưỡng chất thực vật này, nó sẽ cũng mang đến những cái lợi ích sức khỏe cho cơ thể con người chúng ta. So let's talk about how carotenoids function in nature. Và bây giờ thì chúng ta hãy tìm hiểu xem carotenoid đóng vai trò như thế nào trong tự nhiên. One key function of carotenoids is in photosynthesis. Và một vai trò của carotenoid đó là tham gia vào quá trình quang hợp. In photosynthesis, carotenoids capture light to help power the fuel source for plants. Và có thể nói là carotenoid ở trong thực vật nó sẽ giúp hấp thụ ánh sáng và cung cấp năng lượng cho thực vật. The way photosynthesis works is that plants capture light, and in the chlorophyll complex, which is another pigment, a chemical reaction takes place in order to produce glucose. Và có thể nói rằng quá trình quang hợp nó diễn ra nhờ vào một cái cấu trúc được gọi là diệp lục, và đó cũng là một cái cấu trúc mà sẽ hấp thụ ánh sáng của thực vật. Và khi nó hấp thụ ánh sáng thì nó sẽ giúp cho thực vật sản sinh ra đường gluco, là một dạng năng lượng cho thực vật sử dụng. The reason that chlorophyll is able to do this is that it's another pigment molecule that captures light. Và cái lý do mà cái chất diệp lục này nó có thể làm được là bởi vì nó là những cái phân tử nó có thể bắt được cái ánh sáng của tự nhiên. Chlorophyll specializes in capturing the blue spectrum and the red spectrum of light. Và có thể nói là chất diệp lục này nó có khả năng bắt ánh sáng từ màu xanh cho đến màu đỏ. Có thể nói là ánh sáng quang phổ từ màu xanh cho đến màu đỏ. However, as you can see from the graph, there's a large spectrum of light that chlorophyll is not able to absorb. Nhưng mà các chị nhìn trên hình thì các chị cũng sẽ thấy rằng là có những cái phổ quang mà bản thân chất diệp lục nó không thể hấp thụ được. This is where carotenoids come in. Và khi đó thì carotenoid sẽ đóng vai trò hấp thụ những cái phổ quang đó. The structure of a carotenoid contains a series of conjugated double bonds, and this allows them to absorb a blue-green spectrum of light. Và khi đó thì carotenoid nó có cấu trúc nối đôi liên hợp, và nhờ cái cấu trúc nối đôi liên hợp này mà nó có thể hấp thụ cái luồng ánh sáng màu xanh mà cái thành phần chất diệp lục nó không thể hấp thụ được. And due to this difference in structure, they absorb a different light than chlorophyll, allowing the plant to capture added light energy. Và với những cái khả năng hấp thụ những cái quang phổ ánh sáng khác nhau thì khi đó cả carotenoid và chất diệp lục nó sẽ cùng nhau giúp cho cái cây có thể hấp thụ được một dải rộng các quang phổ ánh sáng mặt trời. So that's one function of carotenoids in nature. Và đó là một cái chức năng của carotenoid trong tự nhiên. We can talk about another one, and that is carotenoids in photoprotection. Và bây giờ thì chúng ta sẽ nói về một cái thành phần khác, một cái chức năng khác, đó là khả năng bảo vệ trước ánh sáng mặt trời. So, in highly saline lakes in Western Australia, there exists a microalgae known as Dunaliella salina. Và các chị có thể thấy là ở cái vùng nước mà cách xa bờ biển phía tây của nước Úc thì có một cái loại tảo được gọi là Dunaliella salina. Due to the highly toxic environment of these very salty lakes, it is hard for organisms to live and grow in this environment. Và cái loại tảo này nó có thể sống trong một cái môi trường nước mặn mà cực kỳ, có thể nói là cực kỳ độc và cực kỳ nguy hiểm, mà không có sinh vật nào có thể tồn tại được trong môi trường nước mặn cao đó. This microalgae has evolved to include beta carotene in its cell membrane in order to protect it from the harsh conditions of the environment. Và để tồn tại trong cái môi trường có thể nói là muối mặn cao như vậy thì cái loại tảo này nó đã tiến hóa bằng cách đó là nó tích tụ trong màng tế bào của nó cái thành phần beta caroten để giúp nó có thể là bảo vệ trước những ánh sáng mặt trời. So in the same way that
carotenoids are able to absorb light energy in photosynthesis, these carotenoids absorb extra light energy in these salt fields so that it can protect the cell membrane of the microalgae. Và khi đó thì nó có thể đóng vai trò đó là nó sẽ có thể hỗ trợ cho cái quá trình quang hợp để cái loại tảo này nó có thể lấy năng lượng từ ánh sáng mặt trời và chuyển thành năng lượng để cho tảo có thể hoạt động được và có thể tồn tại được trong môi trường đó. And this gives these lakes this beautiful reddish hue that you see in the picture. Vâng, và các anh chị thấy đó là cái vùng mà nước ở cách xa bờ biển phía tây của nước Úc, nó có cái màu có thể nói là màu đỏ khá là đẹp. Another function within the Dunaliella salina is with antioxidation. Và một chức năng khác của cái loại tảo này đó là nó có khả năng chống oxy hóa. Because the highly salt lakes are very toxic, lots of oxidation can occur to these organisms, and the carotenoids help protect against some of that oxidation. Bởi vì trong cái môi trường mà muối mặn cao như vậy thì khi đó có rất nhiều những chất độc hại và nó có thể gây ảnh hưởng đến cái loại tảo đó, cho nên loại tảo này khi đó nó có thành phần beta caroten giúp nó tăng cường cái khả năng chống oxy hóa, bảo vệ nó có thể tồn tại được trong môi trường đó. Another role of carotenoids in nature is within attraction. Và một chức năng khác của beta carotenoid đó là nó tăng cái khả năng hấp thu của cái khả năng hấp dẫn của sinh vật. We know that marigolds contain lots of carotenoids from their brightly orange color. Và các anh chị thấy chẳng hạn như là loài hồng hạc đi thì nó có những cái thành phần beta carotenoid trong cái loại lông của nó. And this brightly orange color actually attracts insects to help pollinate the marigold flower. Hoặc là trong những cái loại hoa marigold đó là hoa cúc đa mạo chúng ta thì nó có cái thành phần beta caroten hoặc là caroten trong đó và nó sẽ giúp cho cái việc đó là tăng hấp thụ cái việc mà thụ phấn cũng như là rải hạt. Some birds even accumulate carotenoids in their feathers for color. This can be an indication of health status, but also helps to attract mates. Và một số loài chim thì cũng có thành phần beta carotenoid trong cái phần lông của nó, nhờ vậy mà cái lông của nó sẽ có một cái màu hồng hoặc là một cái màu cam rất là đặc trưng và nó sẽ đóng vai trò đó là nó hấp thu con cái để mà tham gia vào quá trình giao phối. So these are some other fun ways that carotenoids can function in nature. Và đó là một trong những cái cách mà thú vị mà carotenoid nó tồn tại trong tự nhiên và trong những cái sinh vật sống. In summary, we learned that carotenoids function in photosynthesis, photoprotection, antioxidation, and attraction. Như vậy thì chúng ta thấy rằng là carotenoid nó có những cái vai trò đó là thứ nhất là tham gia vào quá trình quang hợp, cái thứ hai nữa đó là tham gia vào quá trình bảo vệ trước ánh sáng mặt trời, thứ ba đó là tham gia vào quá trình chống oxy hóa và cuối cùng đó là thu hút ở những cái loài sinh vật sống. So now we will move on to talk about carotenoids in human health. Vâng, và bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục để tìm hiểu về cái vai trò của carotenoid đối với lại sức khỏe của con người. We get carotenoids from the diet, Chúng ta tìm thấy carotenoid ở trong cái khẩu phần ăn của chúng ta. and carotenoids can be found in many different reds, orange, and yellow fruits and vegetables. Và chúng ta có thể tìm thấy carotenoid ở trong những cái loại trái cây và rau củ mà nó có màu vàng sẫm hoặc là màu đỏ. Here are some examples of the 4 key carotenoids we are speaking about today. Và chúng ta có thể thấy là có một số ví dụ là chúng ta có thể những trái cây ở trên màn hình đó thì chúng ta thấy là nó là chứa rất nhiều carotenoid. You may notice that leafy green vegetables are included as well. Nhưng mà chúng ta thấy biết rất là nhiều những cái trái cây và rau xanh này, nhưng mà chúng ta cũng thấy là có những cái loại là nó có màu xanh. And this is because the chlorophyll masks the yellows and oranges of the carotenoids in these leaves. Và có thể nói là chúng ta thấy là mặc dù nó có màu xanh nhưng mà nó lại có chứa nhiều carotenoid ở trong đó. But they are still good sources of carotenoids. Chúng ta có thấy rất là rõ là nó chứa rất nhiều carotenoid ở trong những thực phẩm mà có màu vàng, màu đỏ và có thể là có màu xanh nữa. So when you consume carotenoids, they are absorbed into your body. Và khi mà chúng ta ăn những cái thực phẩm mà có chứa carotenoid đó thì nó sẽ hấp thụ vào cơ thể của chúng ta. First, the carotenoids travel to your stomach, where they are packaged into transport vesicles known as micelles.
Và khi mà chúng ta ăn vào trong bao tử đó thì nó sẽ chuyển đến cái ruột non, và khi mà carotenoid mà đến ruột non đó thì nó phải nhờ đến một cái thành phần có tên là micelle. These micelles are composed of dietary fatty acids as well as bile acids. Micelle là một cái hợp chất có giữa axit mật và cái chất béo ở trong thực phẩm. The micelle packaging allows carotenoids to be absorbed into the intestinal mucosal cells within the gut. Và cái micelle này nó đóng vai trò giống như là một cái phương tiện vận chuyển để đưa carotenoid vào trong, đi xuyên qua các thành ruột của chúng ta. After they are absorbed through the gut, they are then packaged into lipoproteins called chylomicrons and transported in the lymph to the liver. Và sau khi xuyên qua thành ruột đó thì carotenoid lại nhờ đến một thành phần khác có tên là chylomicron, và thành phần này là sẽ giúp đưa đến cái gan và lưu trữ ở đó. In the liver, they can be metabolized in different ways and then transported to specific tissues in the blood. Và từ gan đó thì bắt đầu carotenoid bắt đầu tham gia vào cái quá trình tuần hoàn, và từ đó nó sẽ đi đến những cái mô khác, những cái thành phần khác của cơ thể chúng ta. So we're going to go into a bit more detail of how carotenoids can function in your health. Và bây giờ chúng ta đi vào chi tiết một chút xíu về cái lợi ích của carotenoid đối với sức khỏe của con người như thế nào. First, I would like to say that carotenoids are being studied for many different health benefits, including heart health, immune health, skin health, and other regulatory processes. Và chúng ta có thể thấy rằng đó là carotenoid có thể đem lại những lợi ích cho sức khỏe của tim, sức khỏe của da, của hệ miễn dịch và sức khỏe của mắt. So it's a very exciting area of research currently for nutritional scientists. Và điều này rất là thú vị, và có lẽ là chúng ta sẽ cần nhiều cái nghiên cứu hơn để tìm hiểu về những cái quá trình mà có thể hỗ trợ cho những cái chức năng đặc biệt của carotenoid như thế này. However, more research is needed to fully understand all of the biological mechanisms of carotenoids in health. Và những nghiên cứu thêm này đó là có thể rất là cần thiết để chúng ta tìm hiểu rất là kỹ hơn về cái cơ chế mà về sinh học của carotenoid đối với sức khỏe của chúng ta. So today we're going to focus on two key health benefits, which are vision and antioxidation. Và hôm nay thì chúng ta chỉ tập trung vào hai cái lợi ích của carotenoid, đó là lợi ích đối với thị giác và trong tham gia vào quá trình chống oxy hóa của cơ thể. Okay, so we'll start out with carotenoids and antioxidation. Và bây giờ chúng ta sẽ nói về cái quá trình mà khả năng chống oxy hóa của carotenoid. Do we all know what free radicals are? Các bạn có biết là cái gốc oxy hóa, cái gốc tự do nó là như thế nào không ạ? Okay. Well, free radicals are high energy molecules which can cause harm to the body. There are several different types of free radicals. Chúng ta thể nói nôm na là cái gốc tự do đó là những cái phân tử mà nó có năng lượng rất là cao và nó bất ổn định và có thể làm hại đến cái cơ thể của chúng ta. Free radicals are harmful because they often contain an unpaired electron. Gốc tự do đó nó làm hại cơ thể chúng ta là bởi vì đó là nó có mang những cái phân tử oxy mà đơn lẻ. So they can either try to steal an electron from another molecule or give an electron to another molecule in order to balance their charge. Và những chất chống oxy hóa nó sẽ giúp cho trung hòa những cái gốc tự do này bằng cách là nó lấy cái phân tử oxy đơn lẻ này và nó đưa đến những cái chỗ mà cần oxy, và nó làm cân bằng cái tình trạng của những cái phân tử oxy đơn lẻ đó, và nó bảo vệ cho chúng ta ra khỏi những cái tổn thương tế bào. And this can be damaging to the molecules within your cells. Và đó là những cái tổn thương ở góc độ về phân tử và cái góc độ là tế bào. Antioxidants can help to neutralize these free radicals, which maintains a balance to protect your body from that damage. Cái vai trò của những chất oxy hóa đó là nó sẽ trung hòa những gốc tự do và nó bảo vệ cơ thể chúng ta. So carotenoids work as antioxidants to help prevent cell damage from free radicals. Và những cái chất mà carotenoid đó nó là đóng cái vai trò là những cái chất tham gia vào cái khả năng là chống oxy hóa trong cơ thể của chúng ta.
They often do this by donating an electron to balance the charge of a free radical. Và như chúng ta thấy đó, thì những chất chống oxy hóa này nó sẽ tham gia vào cái việc lấy cái oxy đơn lẻ từ những cái chất đốt tự do. And this protects against damage to the cell membrane or DNA. Và như vậy thì nó sẽ giúp cho tế bào của chúng ta là không có bị tác hại của cái chất oxy hóa. So antioxidation is one key function of carotenoids. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tìm hiểu cái carotenoid với lại cái thị giác của cơ thể chúng ta. Another key benefit that we're going to focus on is vision. Một trong những cái vai trò quan trọng nhất của carotenoid đó là giúp cho thị giác chúng ta tốt hơn. Before we get started talking about vision, I wanted to note that carotenoids can be divided into two categories. Và trước khi mà nói đến đề liên quan đến thị giác thì chúng ta có thể tìm hiểu rằng đó là carotenoid có thể chia ra làm hai loại, tách ra làm hai. These two categories are keratins and xanthophylls. Tên gọi của hai loại đó, một là caroten và thứ hai là xanthophyll. And they differ in that keratins have provitamin A activity. Và caroten đó thì nó sẽ đóng cái vai trò giống như là một cái chất tiền vitamin A. So what it means for a keratin to have provitamin A activity Bây giờ ta hiểu xem carotenoid đó là caroten nó sẽ đóng vai trò giống như là tiền vitamin A như thế nào. this means they can be converted into vitamin A in the body as needed. Và đặc biệt là cái chất caroten này đó, nó sẽ cung cấp một cái chất gọi là tiền vitamin A và sẽ chuyển hóa thành vitamin A khi mà cơ thể chúng ta cần đến. So we heard a little bit earlier about how vitamin A can function in your eyes. Và chúng ta cũng có nghe một chút xíu về cái chức năng của con mắt của chúng ta. Retinol, one of the forms of vitamin A, plays a key structural role in your photoreceptor cells within your retina. Một thành phần rất là quan trọng trong mắt của chúng ta được gọi là võng mạc, và võng mạc nó nằm ở phía sau cái nhãn cầu của chúng ta. So, as we all know, how vision works is every object you see reflects light. Và chúng ta thấy rằng đó là võng mạc của chúng ta đó là cái nơi nó sẽ tiếp nhận ánh sáng khi mà đi xuyên qua cái con mắt của chúng ta. And this light filters into your eye and hits the back of your eye, which is the retina. Và ánh sáng khi xuyên vào cái con mắt của mình đó, thì nó sẽ đến cái võng mạc và nó sẽ đưa tín hiệu đến cái thị giác đến não của chúng ta. The retina contains a series of photoreceptor cells called rods and cones. Và trong cái võng mạc đó thì nó có hai loại tế bào để có thể cảm thụ được ánh sáng, đó là tế bào hình nón và tế bào hình que. And within these cells, retinol plays a key structural role. Key structural role. Yeah, vitamin A. Sorry. Và hai cái tế bào đó thì nó cũng có cái cấu trúc là nó tương tự như là vitamin A. As we learned earlier, certain molecules have a reaction when hit with a light energy called a photon. Chúng ta có thể nói rằng cái ánh sáng khi mà đi mắt chúng ta thì nó có những cái phần tử được gọi là photon. This light energy causes a conformational change in the structure of retinol, which triggers the signaling to the brain in order to process vision. Và khi năng lượng ánh sáng xuyên vào mắt của chúng ta và đưa vào cái thành phần mà vitamin A được gọi là retinol đó, thì nó sẽ kích hoạt một cái tín hiệu điện để đưa vào thần kinh thị giác và đưa đến não của mình. So in this way, retinol is essential for vision. Do đó cái retinol đó thì nó đóng vai trò là trong cái phần thị giác trung tâm. So in summary, beta and alpha carotene are sources of provitamin A, which may be converted to vitamin A in the body as needed. Và để tóm tắt lại thì chúng ta có thể nói rằng là beta và alpha caroten là những cái nguồn để cung cấp những cái tiền chất vitamin A mà có thể chuyển đổi thành vitamin A khi mà cơ thể chúng ta cần đến. Vitamin A is an essential nutrient, which when converted to retinol is essential for normal vision.
Và vitamin A là một cái chất dinh dưỡng rất là cần thiết khi mà chuyển đổi trở thành ở trong cái dạng của retinal, rất cần thiết cho cái thị lực bình thường của chúng ta. And why it is essential is that it plays a key structural role in the photoreceptor cells within your retina. Và chúng thấy là retinol thì nó vai trò rất là quan trọng là khi mà những tế bào hình nón và hình que mà hấp thụ ánh sáng thì nó sẽ chuyển tín hiệu đến não của mình. So as we mentioned before, only the carotenes have provitamin A activity. But this doesn't mean that xanthophylls do not play a key role in your vision. Và chúng ta thấy rằng những cái caroten thì sẽ giúp cho chúng ta cảm thụ được những cái ánh sáng, nhưng mà có một thành phần khác cũng của thuộc carotenoid được gọi là xanthophyll thì nó ảnh hưởng đến bộ phận khác của chúng ta. As we learned earlier, there is a small oval area in your retina that is called the macula. Và giống như là trước đây thì chúng ta cũng đã được các bác sĩ giới thiệu đó, thì một cái điểm rất là nhỏ hình oval ở trong cái võng mạc của chúng ta, và phần lớn là có màu vàng, do đó được đặt tên là hoàng điểm hoặc là điểm vàng. In the center of this is where the largest concentration of rod and cone cells exists. Và ở trung tâm của cái hốc mắt của chúng ta đó, ở ngay cái điểm hoàng điểm đó, thì nó tập trung rất là nhiều những cái tế bào hình nón mà nó chịu trách nhiệm trong cái việc là cái ta nhìn với độ phân giải cao và cái thị giác trung tâm. And much of the light that comes through your lens is focused there. Và khi ánh sáng vào trong tròng mắt của chúng ta đó, thì nó qua cái tròng mắt, nó giống như là qua cái ống kính vậy, và nó sẽ hội tụ lại những cái điểm vàng. This area appears yellowish in most people. Phần lớn thì con người thì cái điểm vàng đó nó có cái màu vàng, ánh màu vàng. This picture is a cross section of the macula, and as you can see, there's a yellowish hue. Và chúng ta nhìn thấy đây là cái mặt cắt của cái võng mạc mà đi cắt ngang qua cái điểm vàng, thì ta thấy là cái lớp bên ngoài của nó là có màu vàng. And this is actually due to a high concentration of lutein and zeaxanthin. Và nó có màu vàng là bởi vì đây là cái nơi mà tập trung rất là nhiều lutein và zeaxanthin. So as we know, carotenoids are able to absorb light. Và chúng ta cũng có biết rằng đó là carotenoid đó là có nhiệm vụ là hấp thụ ánh sáng. And we talked about some of the photoprotective benefits that these carotenoids have with the microalgae. Và chúng ta cũng có nói đến đó là cái tác động của cái việc mà bảo vệ cái mắt của chúng ta khỏi cái sự tác hại của ánh sáng. This is very similar to what is occurring here. Nó rất là đơn giản, giống như ta có một ví dụ như thế này. This high concentration can help to absorb some of the harmful light that enters into our eye. Và cái điểm mà tập trung mà rất là nhiều và những cái carotenoid đó nó sẽ giúp hấp thụ những ánh sáng mà có hại trong con mắt của mình. As we talked about before, increasingly we are using more screens and cell phones and other digital type technology. Chúng ta cũng có nghe hồi nãy đó là nó nói về cái tác hại của cái việc mà chúng ta sử dụng những cái thiết bị điện tử về vi tính mà có ánh sáng màu xanh đó, thì rất là hại cho mắt. And these are very high in blue light, which is a high energy form of light and can be damaging to your cells. Và những thiết bị đó nó phát ra cái ánh sáng màu xanh đó, mà khi mà đi vào trong cái con mắt của chúng ta đó, thì nó làm ảnh hưởng đến những cái tế bào mắt. The high concentration of lutein and zeaxanthin here helps to absorb this light and protects your cells. Và cái sự tập trung rất là nhiều lutein và zeaxanthin ở trong cái điểm vàng đó sẽ giúp hấp thụ tất cả cái ánh sáng xanh đó, và giúp cho con mắt chúng ta là không bị những ánh sáng xanh đó gây hại. So, in summary, when eaten, lutein and zeaxanthin are incorporated into the body and concentrate into the macula of the eye. Và để tóm lại đó thì chúng ta có thể nói như thế này là khi mà được ăn vào đó thì lutein và zeaxanthin nó sẽ kết hợp hấp thụ vào trong cơ thể chúng ta và tập trung ở trong cái điểm vàng của con mắt chúng ta. And they may play a key role in filtering out harmful blue light. Và lutein và zeaxanthin thì đóng một cái vai trò là lọc những cái ánh sáng xanh mà có hại cho mắt chúng ta. So now let's talk about how we can fill a nutritional gap using multi-keratin.
Nên chúng ta sẽ cùng nói đến việc là bổ sung dinh dưỡng cùng với sản phẩm multi caroten ạ. So we all know that fruits and vegetables are key to a healthy diet. Và chúng ta cũng đã biết được rằng là rau củ quả và trái cây là một trong những sản phẩm, là trong những thực phẩm rất là quan trọng trong cuộc sống. Because this is true, the WHO has created a recommendation that individuals should try to consume 5 to 9 servings or 400 grams of fruits and vegetables every day. Và chính vì lý do này, Tổ chức Y tế Thế giới đã khuyến nghị rằng mỗi người cần phải bổ sung từ 5 cho đến 9 khẩu phần rau củ quả trái cây hoặc là 400 gram rau xanh trái cây. Unfortunately, in our busy lives, we are not always able to meet this recommendation. Và một điều rất là đáng tiếc là trong cuộc sống bận rộn như ngày nay thì việc đáp ứng đủ cái nhu cầu này là một điều khá là khó khả thi. So at Nutrilite, we knew this was true, that people were likely not getting the recommendation of fruits and vegetables. Và ở Nutrilite chúng ta cũng biết rằng chúng ta cần phải bổ sung cái lượng khuyến nghị này. But we were curious to see how big of a nutritional gap actually existed between what people eat and this recommendation. Và chúng ta thực sự là rất là tò mò để tìm hiểu thực sự là cái lượng và chúng ta cần bổ sung giữa việc mà những gì mà chúng ta đang ăn và những gì chúng ta cần ăn là như thế nào. For this reason, we sponsored research to be produced called the Global Phytonutrient Report. Và chúng tôi cũng đã tài trợ cho một cái nghiên cứu báo cáo về nghiên cứu về sức khỏe. This report looked at 52 different countries worldwide and looked at the intake of fruits and vegetables. Và cái báo cáo nghiên cứu về hơn 13 vùng quốc gia và vùng lãnh thổ thì cho thấy được rằng cái sự thiếu hụt rất là nhiều trong khẩu phần ăn. And what we found was quite surprising. Và những gì mà chúng ta nghiên cứu thì khá là bất ngờ. We found that many people were not reaching this WHO recommendation of at least 5 servings of fruits and vegetables every day. Và chúng ta thấy được rằng là đa số mọi người không đáp ứng được cái lượng mà Tổ chức Y tế Thế giới khuyên dùng, chỉ là 5 khẩu phần mỗi ngày. In fact, on average, 75 to 80% of people worldwide were not reaching the minimum recommendation. Và thực tế cụ thể hơn thì hơn 75% mọi người không bổ sung đủ khẩu phần rau xanh và trái cây này. And as we see from all the health benefits we talked about that you can get from eating fruits and vegetables, this dietary gap is a big deal. Và chính vì lý do là chúng ta muốn bàn về cái vấn đề là có được sức khỏe tốt hơn thì cái việc thiếu hụt dinh dưỡng này thật sự là một vấn đề nghiêm trọng cần phải bàn. So this 75% of people worldwide are not reaching the minimum recommendation. Và một lần nữa tôi muốn nhắc lại là hơn 75% dân số thế giới không đáp ứng được cái lượng nhu cầu khuyến nghị về rau xanh và trái cây mỗi ngày. This means a dietary gap exists between what is needed and what is actually received. Và điều này đã cho thấy được rằng đây là một trong những sự thiếu hụt dinh dưỡng giữa việc mà chúng ta đang ăn mỗi ngày và theo khuyến nghị. So in addition to eating more fruits and vegetables, one way that we can help to fill this dietary gap is through supplementation. Và một trong những cái việc thay vì chúng ta ăn thêm nhiều rau xanh và trái cây nữa thì chúng ta cũng có thể sử dụng thực phẩm dinh dưỡng bổ sung để bù lại cái lượng thiếu hụt này. And there's lots of supplementation for vitamins and minerals, but another key type of supplementation is with phytonutrients. Và có rất là nhiều loại thực phẩm bổ sung ở thị trường. Tuy nhiên cái vấn đề quan trọng đó là thực phẩm bổ sung nào có dưỡng chất từ thực vật. Multi-caroten has been designed to provide for a possible phytonutrient gap in carotenoids. Và sản phẩm multi caroten của chúng ta được thiết kế để cung cấp cái lượng carotenoid mà thiếu hụt trong đời sống hàng ngày. So multi-caroten is a soft gel that contains carotenoids from 3 natural sources. Và cái viên nén mềm multi caroten này thì chứa carotenoid từ trong 3 nguồn thực phẩm. It contains beta-carotene from the microalgae Dunaliella salina. Và đầu tiên đó là beta caroten từ trong cái tảo Dunaliella salina. It contains alpha and beta-carotene from palm fruit oil. Và tiếp theo đó là alpha và cả beta caroten ở trong cái dầu cọ. And it contains lutein and zeaxanthin from marigold flowers. Và đặc biệt hơn đó là từ lutein và zeaxanthin trong cái chiết xuất đó là hoa cúc tây bạn thọ. So we have chosen some of nature's highest concentrated sources of carotenoids.
Và chúng tôi đã tìm được những cái nguồn nguyên liệu mà có chứa cái thành phần caroten đậm đặc nhất. However, in order to ensure that these great beneficial phytonutrients make it into our products, Nutrilite focuses a lot on quality. Nhưng mà để đảm bảo được rằng cái hàm lượng caroten đấy được đưa vào trong sản phẩm là tốt nhất, chúng ta phải tập trung vào cái chất lượng của sản phẩm. And there are many key ways that Nutrilite focuses on quality. Và có rất là nhiều cách mà Nutrilite có thể tập trung vào cái chất lượng của sản phẩm đó là. And one is through our suppliers. So, when available, Nutrilite grows crops on our own certified organic farms. Cái điều đầu tiên đó chính là cái nguồn nguyên liệu, thì Nutrilite nỗ lực hết sức mình để có thể tự trồng những cái sản phẩm trên chính những cái nông trang hữu cơ của riêng mình. However, because we work with so many different botanical concentrates, this isn't always available. Nhưng mà điều khó đó là chúng ta cần phải có rất là nhiều những cái bột nông cô khác nhau, cho nên việc mà đáp ứng đầy đủ tất cả các phẩm là một điều khá là khó. So in some cases, we have to turn to external suppliers in order to receive our botanical ingredients. Cho nên là trong một số những trường hợp thì chúng ta cũng cần tìm kiếm những cái nguồn cung cấp từ những cái nhà cung cấp khác để đảm bảo được cái lượng chất lượng của sản phẩm. When we use external suppliers, we work to ensure that they are adhering to the highest quality standards. Tuy nhiên nếu mà chúng ta sử dụng những cái nhà cung cấp khác thì chúng ta rất là quan tâm đến cái chất lượng sản phẩm của họ. And we do this in part through our NutriCert system. Cho nên chúng ta sử dụng cái công nghệ, một cái chương trình chứng nhận NutriCert. NutriCert is a way that Nutrilite helps to make these farms more sustainable. Và NutriCert là một trong những chương trình mà Nutrilite giúp cho cái nông trang đó có thể ổn định hơn về mặt canh tác. And NutriCert ensures that they use best farming practices and also have 100% traceability of the plants from seed to supplement. Và NutriCert cũng là một trong chương trình mà chúng tôi đảm bảo được rằng toàn bộ cái quy trình là canh tác canh nông bền vững và hữu cơ, và giúp cho cái sản phẩm từ lúc gieo hạt cho đến ra thành phẩm là được đảm bảo chất lượng cao nhất. Oftentimes, our NutriCert system can actually help these farms become organically certified. Và trong rất là nhiều trường hợp, những chương trình NutriCert này cũng đã giúp cho chính những cái nông trang mà chúng tôi cung cấp đó có thể trở thành những nông trang hữu cơ. And this is true for marigold farms. Và điều này đặc biệt là rất là đúng với cái hoa cúc vạn thọ. When we began to formulate this product, there was not a single marigold farm in the world that was organic. Và khi mà chúng tôi bắt đầu nghiên cứu về cái sản phẩm này thì không có bất kỳ một cái cánh đồng về cái hoa cúc vạn thọ nào mà hữu cơ ở trên thế giới này. So through our NutriCert system, we were able to help our marigold farms in India become organic certified. Và thông qua chương trình NutriCert này thì chúng tôi đã giúp cho cái nông trang đó trở thành là một trong những nông trang có thể trồng trọt được cái hoa cúc vạn thọ hữu cơ đầu tiên ở trên thế giới từ Ấn Độ. So our other sources are also NutriCert certified. So even if they're not organic certified, they always follow the best sustainable farming practices. Và cho dù là nếu mà một vài cái sản phẩm không phải là thực sự là 100% hữu cơ thì chúng tôi vẫn theo cái chương trình NutriCert này để đảm bảo cái nguồn nguyên liệu là thật sự là rất là ổn định. And the NutriCert system is validated through external agencies such as EcoCert. Và đây là một trong những cái chương trình mà giúp cho chúng tôi đã nghiên cứu rất là nhiều. So sourcing is one way that we ensure quality in our botanicals. Và nguồn nguyên liệu là một trong những cách mà chúng tôi đảm bảo được cái chất lượng của sản phẩm. Another way is through our processing. Và một cái điều thứ hai đó là thông qua cái cách mà chúng tôi sản xuất sản phẩm. Due to the nature of many phytonutrients, these molecules can be very sensitive and processing can sometimes damage them. Và cái dưỡng chất thực vật thì qua quá trình sản xuất thì có thể rất là dễ bị hư hại. In order to create our products, we often have to have the botanicals undergo varying conditions in order to ensure that they are clean and pure. Cho nên là khi mà chúng tôi sản xuất thì chúng ta phải có những cái điều kiện rất là tiêu chuẩn để đảm bảo sản phẩm là lúc nào là cũng tinh khiết và tốt nhất. One of these conditions is often heat. Và một trong những cái điều kiện đó là về cái nhiệt độ phải tiêu chuẩn. We know that heat can sometimes be damaging to phytonutrients. Bởi vì chúng tôi biết được rằng nhiệt độ đôi khi có thể làm hư hại cái dưỡng chất từ thực vật. So our engineers have worked to optimize our heating and drying processes in order to ensure that the highest concentration of phytonutrients is maintained. Cho nên chúng tôi đã phải nỗ lực không ngừng
để có thể kiểm soát được cái nhiệt độ để có thể cho ra được sản phẩm tốt nhất. We have recently implemented a new drying technology in our botanical concentrate manufacturing plant in Quincy, Washington. Và chúng tôi cũng đã cho ra đời một cái công nghệ mới để có thể khử nước và kiểm soát nhiệt độ mới tại Mỹ. So in this way, our engineers work to ensure that phytonutrients are not lost during the processing. Và để đảm bảo được rằng cái dưỡng chất thực vật không hề bị mất đi trong quá trình sản xuất. So to summarize what we have talked about so far, we know that carotenoids are phytonutrients that are found in a variety of fruits and vegetables. Và để tổng kết lại thì chúng tôi cũng là một lần nữa nhắc lại là carotenoid là một trong những cái dưỡng chất từ thực vật và được tìm thấy trong rất là nhiều loại rau xanh và trái cây. We know that one of the key benefits associated with carotenoids is antioxidation. Và một trong những vai trò chủ yếu của carotenoid mà phải được nhắc đến đó chính là vai trò chống oxy hóa. And we know another key health benefit associated with carotenoids is vision. Và một trong những vai trò khác của carotenoid đó chính là về hỗ trợ thị lực. Alpha and beta carotene have provitamin A activity which supports vision. Và alpha và beta caroten có những cái tiền chất vitamin A giúp hỗ trợ thị lực. And lutein and zeaxanthin accumulate in the macula, which also supports vision. Và lutein và zeaxanthin thì cũng được tích lũy ở trong điểm vàng sau mắt và giúp hỗ trợ thị lực. So we'll go through a little bit of FAQ. Và chúng ta cũng đi qua một số những câu hỏi thường xuyên. We've gone over the potential benefits of this product when used as recommended. Và rất là nhiều người phải quan tâm đến lại cái lợi ích khi mà chúng ta sử dụng cái sản phẩm này theo khuyến nghị. This product has been developed to fill a nutritional gap and can work to support visual health as well as antioxidation. Và cái sản phẩm này dùng để bổ sung cái lượng thiếu hụt về carotenoid cũng như là giúp hỗ trợ cho thị lực cho mắt và cũng như là chống oxy hóa. Another key thing to notice is that this product can be taken with other dietary supplements. Và một trong những điều rất là quan trọng mà chúng ta cần phải lưu ý đó là sản phẩm này vẫn có thể sử dụng chung với những sản phẩm Nutrilite khác. Multi-carotene is a phytonutrient supplement, so it pairs well with some of our other vitamin and mineral-based supplements. Multi-caroten cũng là một trong những cái loại dinh dưỡng bổ sung cho nên có thể được dùng kết hợp với các loại dinh dưỡng bổ sung khác của Nutrilite. This product is recommended to be taken 1 to 3 tablets per day with a meal. Và đây là một sản phẩm mà chúng ta được khuyến nghị là sử dụng từ 1 cho đến 3 viên nang mềm sau mỗi bữa ăn. And as we remember from the absorption of carotenoids, they require fatty acids in order to be absorbed into the gut. Và các bạn cũng còn nhớ là để hấp thụ những sản phẩm carotenoid này thì chúng ta cần một cái lượng chất béo đúng không ạ? So taking multi-carotene with a meal containing some of the macronutrient of fat can help with absorption. Cho nên việc mà chúng ta sử dụng carotenoid cùng với lại bữa ăn của mình và có chất béo thì có thể giúp cho hấp thụ tốt hơn cái sản phẩm. One question I receive a lot is when we talk about the provitamin A activity of carotenoids or carotenes, why do we not just take vitamin A? Và một trong những cái câu hỏi mà tôi thường xuyên được nhận được đó là khi mà tôi tư vấn sản phẩm này thì rất là nhiều người hỏi tại sao chúng ta không dùng trực tiếp vitamin A. And this is because beta and alpha carotene can be converted into vitamin A in the body as needed. Và một điều nữa tôi muốn lưu ý một lần nữa đó là cái sản phẩm carotenoid thì khi mà sử dụng có thể chuyển sang vitamin A khi mà cơ thể của mình thực sự là cần. Vitamin A is a fat-soluble vitamin, which means it is stored in the body long term. Và vitamin A còn là một trong những cái vitamin mà tan ở trong nước, cho nên là nếu mà nó ở trong cơ thể mình trong thời gian dài. And you don't want to consume more than you need of a fat-soluble vitamin in order to reduce the risk of reaching toxic levels. Thì chúng ta không có mong muốn là vitamin A một sản phẩm của ta trong dầu, thì chúng ta cũng không có muốn là có nhiều vitamin A trong cơ thể khi mà không cần nữa. The benefit of beta and alpha carotene is that they can be converted only as needed, and when they are not converted, they have other functions as antioxidants. Và một trong những điều rất là tuyệt vời của carotenoid đó là khi mà cơ thể chúng ta cần vitamin A thì nó sẽ chuyển thành khi mà chúng ta cần, nhưng mà nếu mà khi chúng ta không cần thì nó có thể bị sử dụng có công dụng khác đó là chống oxy hóa cho cơ thể. So I hope that covers some of the questions you asked.
speak with you. It's been an honor to speak here, and I hope that you found this presentation to be useful and informative. Và chúng tôi cảm ơn rất nhiều các chị đã dành thời gian của mình để lắng nghe và chia sẻ với ngày hôm nay. Và sau đây là chúng tôi có một phần câu hỏi, anh chị nào có câu hỏi có thể là chúng ta trình bày. Xin cảm ơn các anh chị.